Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm khi tôi đang ngủ say, điện thoại đột nhiên rung lên không ngừng. Tôi cầm lên xem một chút. Hóa ra là do nhóm chủ sở hữu gửi tin nhắn đến. Mở nhóm chủ sở hữu ra, tôi xem tin nhắn. Là từ quản lý tòa nhà gửi đến. Nhóm chat chung của tiểu khu đã bị xâm nhập một cách quỷ dị. Vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. 1. Nếu trong nhóm có người khoe khoang, nhất định phải khen hắn. 2. Có người phàn nàn có điều gì đó không ổn, bạn có thể an ủi người đó. Bạn có thể nhấp vào bao lì xì. Người lấy được bao lì xì đẹp nhất phải gửi liên tiếp 3 bao lì xì đỏ để bày tỏ lòng biết ơn. Chủ nhà không nên ra ngoài sau khi trời tối, đóng cửa sổ lại. 5. Nghe thấy tiếng trẻ khóc nhất định không được chửi thề trong nhóm. Không có trẻ em nào trong tòa nhà này. 6. Nếu có người mất thú cưng, họ có thể ra ngoài tìm kiếm vào ban ngày. 7. Những người trong nhóm bạn có thể tin tưởng và nhờ họ giúp đỡ bất cứ chuyện gì. Sau khi xem xong quy tắc cộng đồng, tôi hơi tức giận. Người quản lý này nửa đêm không ngủ, lại làm trò cười trong nhóm chat. Đây không phải là làm phiền giấc ngủ của người ta sao? Sau đó, điện thoại lại bật lên tin nhắn mới. Trong nhóm đã có chủ nhà khác trả lời rồi. Quản lý, đây là tiểu thuyết xem nhiều rồi phải không? Có thời gian chọc cười. Còn không bằng nghĩ cách phủ xanh khu vực đi. Đúng rồi, nhân viên quản lý mau ra trả lời đi. Sau đó, một số chủ nhà cũng phối hợp nói như vậy. Có thể thấy nhân viên quản lý tiểu khu không trả lời, nhóm chủ sở hữu cũng không còn thảo luận vấn đề quy tắc nữa. Tiền bây giờ thật sự không dễ kiếm. Tháng này tôi cũng mới kiếm được 7 con số. Tôi xem tin nhắn của nhà 403, tôi nhớ đến quy tắc đầu tiên. Cho dù có thật hay không, tôi vội vàng gửi một cái túi biểu cảm ngón tay cái ra ngoài và kèm theo một câu nói, đại ca thật lợi hại. Anh giỏi lắm. Làm thế nào để kiếm tiền, có thể dạy em trai không? Lúc này chủ nhân nhà 501 nhắn vào. Các người tin thật à? Trên mạng xã hội không phải muốn nói khoác như thế nào. Có lẽ là một kẻ nghèo thất bại thôi. Thấy dòng tin nhắn của 501, tôi nhận ra ngay lập tức. Chủ sở hữu 501 đã xáo phạm quy tắc đầu tiên trong nhóm. Nếu xáo phạm quy tắc, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Rất nhanh, 501 chủ sở hữu bị xóa khỏi trò chuyện nhóm, xuất hiện trong nhóm. Lúc đó trong nhóm rất yên tĩnh. Quản lý tiểu khu vào lúc này cũng gửi tin nhắn đến. Chủ sở hữu 501 xáo phạm quy tắc sắp bị xóa sổ. Nhìn vào phông chữ đậm màu đỏ, tôi ngơ ngác cầm điện thoại, thật lố bịch. Chắc chỉ là trò đùa thôi. Đang nghĩ vậy, toàn bộ tòa nhà bỗng có tiếng hét chói tai. Đơn vị 1 của chúng tôi là một tầng 3 hộ. Tôi sống ở 503. 501 vừa vặn đối diện cửa nhà tôi, cho nên âm thanh này nghe rất rõ ràng. Chủ của các tầng khác cũng nghe thấy. Trong nhóm lập tức rối loạn. Vừa rồi là tiếng hét của chủ nhà 501 sao? Chắc anh ta đã bị rớt. Cho nên quy tắc quản lý tiểu khu gửi đến đều là thật. Cũng may là vừa rồi tôi khen người ta, nhưng cô lại không sao, thay vào đó cô đang làm gì trong nhóm? Chủ nhà 501 bị cô hại chết. Tôi không biết quy tắc này là thật. Hơn nữa ai bảo anh ta ghen tị người khác giỏi hơn mình. Muốn trách thì tự trách anh ta thù giàu. Đừng cãi nữa. Các người có nghe thấy tiếng trẻ con khóc không? Quy tắc số 5 nói rằng tòa nhà này không có trẻ em. Chắc là ảo giác thôi. Đừng để bị lừa. Với kinh nghiệm của chủ sở hữu 501, không ai dám bỏ qua quy tắc nữa. Ngay lúc này, chủ sở hữu 103 rất ít khi lên tiếng, đã gửi một tin nhắn vào trong nhóm. Quy tắc thứ 5 là giả. Nhà tôi có con nhỏ, bây giờ đứa bé bị sốt cao. Nhà ai có thuốc giảm sốt thì giúp tôi với. Sao chúng tôi biết cô nói thật? Nếu cô muốn rớt chúng tôi thì sao? Tôi thề với trời, tôi tuyệt đối không nói dối. Cứu một mạng còn hơn xây 7 cái chùa. Xin mọi người giúp đỡ. Chủ nhà 103 nói xong, lấy hình ảnh của một em bé mũm mĩm, gửi vào trong nhóm. Đây là con trai tôi. Mọi người nhìn xem thằng bé dễ thương thế nào, nó sẽ biến thành tên ngốc mất. Chủ sở hữu 101, anh ở cùng tầng với chủ sở hữu 103. Anh có nhìn thấy đứa bé nào không? Tôi thực sự đã thấy rồi. Tay tôi siết chặt lấy điện thoại. Nếu chủ sở hữu 103 thực sự có con, điều đó có nghĩa là quy tắc thứ 5 là sai. Ngay lúc này, quản lý tiểu khu lại gửi tin nhắn vào nhóm. Trong 7 quy tắc, có một quy tắc sai. Nếu nói như vậy, 103 là có con thật. Nhà ai có thuốc hạ sốt? Có thuốc cũng không gửi được. Quy tắc thứ 4, chủ nhà không được ra ngoài sau khi trời tối. Cả nhóm lại rơi vào im lặng. Tôi đã đọc lại 7 quy tắc này. Sau khi trời tối, chủ nhà không được ra ngoài, nhưng quản lý lại được. Và điều thứ 7 nói, một vài người quản lý có thể tin được, có bất kỳ nhu cầu nào cũng có thể nhờ họ giúp đỡ. Tôi bận gửi tin nhắn trong nhóm. Chủ nhà 103 tuân theo điều 7 của quy tắc. Cô có thể tìm kiếm sự giúp đỡ của quản lý. Cảm ơn chủ nhà 503, tôi sẽ liên hệ với quầy lễ tân của tiểu khu. Đợi đã, quy tắc thứ 7 nói rằng có một số người quản lý có thể tin tưởng được. Nói cách khác,
một số không thể tin tưởng được. Vậy tôi nên tìm quầy lễ tân hay là tìm bảo vệ giúp? Điều này chúng tôi cũng không chắc chắn. Cô tự chọn đi. Tôi thường nói chuyện với cô gái nhỏ ở quầy lễ tân. Cô ấy rất thân thiện, tôi quyết định gọi cho cô ấy. Cả nhóm lại im lặng. Không bao lâu sau, trong hành lang có tiếng bước chân vang lên. Sau đó là tiếng gõ cửa. Có vẻ như chủ nhân của 103 đã chọn đúng. Chắc là quản lý đến đưa thuốc cho cô ta rồi. Khi tôi thở phào nhẹ nhõm, trong hành lang lại vang lên tiếng hét chói tai. Chủ nhà 103 giống như chủ sở hữu nhà 503. Bị kích ra khỏi nhóm chủ sở hữu. 2 giờ sáng, bên trong nhóm chủ sở hữu tiểu khu bỗng nhiên gửi đến những quy tắc kỳ lạ. Lúc đầu ai cũng nghĩ là nhân viên quản lý tiểu khu đang chơi khăm mọi người. Nhưng cho đến khi hai chủ sở hữu không tuân theo quy định, sau khi họ bị xóa sổ khỏi nhóm, mọi người đều sợ hãi. Chủ nhà 103 đã chọn nhầm rồi. Nói cách khác, trong quy tắc thứ 7, quầy lễ tân không đáng tin cậy. Chờ đã, tôi vừa nhìn qua mắt mèo. Người gõ cửa nhà 103 không phải là người ở quầy lễ tân, mà là bảo vệ. Lời nói của chủ nhà 101 lại khiến mọi người lại rơi vào hoảng loạn. Nếu những gì chủ sở hữu 101 nói là sự thật, điều đó có nghĩa là chủ sở hữu 103 đã nói dối trong nhóm trước đó. Cô ta nói gọi cho lễ tân, thực ra là gọi cho bảo vệ. Nhưng nếu chủ sở hữu 101 nói dối thì sao? Ngay lúc này, quản lý tiểu khu lại gửi thêm một tin nhắn vào trong nhóm. Một đơn vị có tổng cộng 15 hộ gia đình. Quy tắc sẽ được dỡ bỏ khi còn lại một hộ gia đình cuối cùng. Tin tức này chắc chắn là để mọi người tự rớt lẫn nhau. Lời của chủ sở hữu 101 còn đáng ngờ hơn. Lúc đó trong nhóm yên tĩnh đến đáng sợ. Không được, nhóm này thật sự quá tà môn. Tôi muốn rút lui. Nhưng khi tôi nhấp vào biểu tượng thoát khỏi cuộc trò chuyện nhóm, nhưng làm sao cũng không thoát ra được. Hơn nữa trên màn hình còn bật lên gợi ý, nếu bạn nhấp vào thoát khỏi trò chuyện nhóm một lần nữa, sẽ xóa bỏ ngay lập tức. Tôi lập tức sợ hãi, không dám đi bấm lại biểu tượng thoát khỏi nhóm trò chuyện. Ngay lúc này, chủ nhân của nhà 403 đã gửi một phong bì màu đỏ vào trong nhóm. Bởi vì tôi thường dành bao lì xì, không cần suy nghĩ nhiều, tôi đã mở bao lì xì đỏ ngay lập tức. Nhưng sau khi mở ra tôi đã hối hận. Bởi vì quy tắc thứ 3 là người lấy được bao lì xì đỏ đẹp nhất cần gửi liên tục 3 bao lì xì lớn để tỏ lòng biết ơn. Và tôi là người giỏi nhất. Nhưng bao lì xì bao nhiêu mới xem là lớn? Nếu gửi nhầm, người tiếp theo bị xóa sổ là tôi. Bộ não của tôi đang chạy dồn dập. Chìa khóa của mọi thứ đều ở trên chữ to này. Nếu nó chỉ theo nghĩa đen, tôi có nên thay đổi ghi chú của 3 bao lì xì là lì xì lớn hay không? 3 chữ đó là được rồi. Nhưng cũng có thể cái lớn mà quy tắc nói đến là số tiền. Khi tôi do dự, quản lý tiểu khu đã bắt đầu đếm ngược trong nhóm. Nếu sau 10 tiếng đếm này đếm xong mà tôi vẫn chưa gửi đi, vậy thì tôi chắc chắn sẽ bị xóa sổ. Đó là mạng sống, tiền đều là vật ngoài thân. Bây giờ không phải là lúc để tính toán. Sau đó tôi gõ nhanh trên màn hình điện thoại. Cuối cùng trước khi đếm ngược kết thúc, gửi 3 bao lì xì đỏ vào. Sau khi gửi bao lì xì đi, tôi nhắm mắt lại, không dám nhìn điện thoại. Sau 1 phút chờ đợi, cảm giác xung quanh và bản thân không có gì khác thường. Tôi mở mắt ra và nhìn vào điện thoại, thấy tôi không bị xóa khỏi nhóm chat. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Số lượng bao lì xì đỏ trong nhóm có giới hạn. Ban đầu trong nhóm có 15 người. Bởi vì chủ sở hữu 501 và 103 đã bị xóa, hiện trong nhóm có 13 người. Giới hạn bao lì xì cho một người là 200 nhân dân tệ. Số tiền của bao lì xì đỏ tối đa tôi có thể gửi cùng một lúc là 2.600 tệ để thỏa mãn yêu cầu lớn kia. Vì vậy, tôi đã đặt 2.600 nhân dân tệ cho cả 3 bao lì xì. Lần này tôi đoán đúng rồi. Nhưng lúc này tôi cũng phát hiện, bao lì xì tôi gửi đi không ai nhận cả. Bởi vì mọi người đều sợ có thao tác nào không đúng thì sẽ bị xóa sổ. Cho đến khi thời gian trôi qua 5 phút sau, chủ nhân của 401 mở bao lì xì đỏ của tôi. Có người đầu tiên, những người phía sau cũng liên tục mở bao lì xì. Đại thần 401 thật lợi hại. 3 cái bao lì xì đỏ của cô đều là may mắn nhất. Tôi đã gặp chủ nhà 401 một lần, là một phụ nữ trung niên ngoài 40 tuổi. Cô ta mặc cả từng chút một, luôn thích lợi dụng người khác. Là kiểu người điển hình thà bỏ mạng chứ không bỏ tiền. Ngay khi tôi mở bao lì xì để xem mọi người rút bao nhiêu tiền, đột nhiên phát hiện một chuyện lạ. Ban đầu chỉ có 15 chủ sở hữu. Sau khi 501 và 103 bị xóa sổ, hẳn chỉ còn lại 13 chủ sở hữu. Nhân viên quản lý tiểu khu phải là 14 người mới đúng. Bây giờ lại thiếu một người. Vì vậy, tôi vội vàng đi kiểm tra biệt danh của nhóm. Quả nhiên, chủ sở hữu 303 đã biến mất. Chẳng lẽ là 303 không tuân theo quy tắc đã bị xóa bỏ rồi sao? Thế cũng không đúng. Bởi vì khi bị xóa, quản lý tiểu khu sẽ thông báo ở trong nhóm. Vì 303 không bị xóa, làm thế nào mà anh ta có thể thoát khỏi nhóm chủ sở hữu? Xem ra bây giờ muốn sống sót, phải có cách khác ngoài việc tuân theo các quy tắc. Lúc này tin nhắn trong nhóm vẫn đang tiếp tục. Tốt nhất có gì tốt?
Tôi còn phải gửi thêm 3 bao lì xì lớn nữa vào nhóm. Ha ha ha, gì cũng đừng nhỏ nhe như vậy. Gửi nhanh đi, muộn rồi sẽ bị xóa sổ. Sau đó, 401 gửi 3 bao lì xì, ghi chú là bao lì xì lớn. Tôi chỉ chớp mắt thôi. Tất cả đều bị cướp hết rồi. Tốc độ của chủ sở hữu 403 cũng quá nhanh rồi phải Quả không? thực Đã cướp được cái bóng. Người có tiền gửi 9 chữ số. Còn cái chúng tôi cướp lại là 2 đồng 8 xu. Ha ha, tay nhanh có ích gì. Chỉ là bao lì xì 1 xu thôi. 401, bà cũng thật không sợ chết. Quy tắc là gửi bao lì xì lớn, bà chỉ gửi 1 đồng. Ha ha, tôi nổi tiếng là người keo kiệt. Muốn tôi ra tiền à? Nằm mơ đi. Hơn nữa, những gì tôi gửi thực sự là bao lì xì lớn mà. Cậu không nhìn thấy 3 chữ bao lì xì lớn trên ghi chú sao? Muốn chơi với tôi? Các người vẫn còn non lắm. Để ăn mừng bản thân thông minh như thế, chủ sở hữu 401 cũng gửi một hàng biểu cảm hài lòng. Nhưng giây sau khi chủ sở hữu 401 gửi gói biểu cảm khuôn mặt, quản lý tiểu khu đã gửi tin nhắn vào. Chủ nhà 401 phạm quy tắc, chuẩn bị xóa sổ. Gần như ngay lập tức, chủ sở hữu 401 bị kích ra khỏi nhóm trò chuyện. Tiếng la hét quen thuộc lại vang vọng khắp tòa nhà. Nhìn thấy 401 bị xóa bỏ bởi quy tắc, chủ nhà 403 đã bị sốc. Bởi vì khi anh ta vừa cướp bao lì xì đỏ của 401, vừa vặn là người may mắn nhất. Vậy là 403 học theo tôi, gửi liên tiếp 3 bao lì xì có trị giá 2.600 nhân dân tệ. Nhưng lần này không ai dám cướp. Nếu lấy được cái đẹp nhất thì phải mất tiền tránh thảm họa. Ví dụ như giống tôi cướp cái tốt nhất là 66 tệ, cuối cùng lại phải gửi đi 7.800 tệ tiền lì xì. Trong nhóm lại yên tĩnh. Cho đến 5 phút sau, chủ sở hữu của 502 đã gửi một tin nhắn. Đoàn bảo nhà tôi bị mất rồi, phiền mọi người tìm giúp. Bà ơi, bà đang nói đoàn bảo đúng không? Nhưng vẫn giúp bà xuống lầu, con chó đốm lấy thức ăn. Phải, đoàn bảo là mạng của chàng trai, hôm nay cậu đã nhìn thấy nó rồi sao? Chủ nhà 202 gửi biểu cảm xin lỗi, không nói chuyện nữa. Đoàn bảo nhà tôi rất thông minh, chắc nó gặp rắc rối nên không về nhà. Cầu xin mọi người cùng nhau tìm giúp tôi. 502 sống đối diện nhà tôi, bà ấy là một bà lão sống một mình, mỗi ngày đi cùng bà ấy chỉ có con chó đốm kia. Vì vậy, tình cảm của bà ấy với con chó đốm đó rất sâu. Bà ơi, bây giờ không thể đi tìm được. Quy tắc số 6, có người mất thú cưng. Bạn có thể đi tìm trong ngày. Còn có quy tắc thứ 4, không đợi chủ sở hữu 403 nói xong. Trong hành lang có tiếng mở cửa. Tôi đến cửa, nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Quả nhiên là bà lão nhà 502 đi ra ngoài rồi. Bà ơi, mau trở về đi, vi phạm quy tắc sẽ chết. Nhưng 502 không để ý đến tôi, không ngần ngại đi xuống lầu. 503, bà lão nhà 502 có phải đã đi xuống lầu không? Sao cô không ngăn bà ấy lại? Chủ sở hữu 403 thật thú vị, đang bắt cóc đạo đức của ai vậy? Quy tắc thứ 4 nói rõ là không được ra ngoài. Cứ trơ mắt để người khác chết sao? Các người máu lạnh quá. Cái chết của chủ sở hữu 501 vì ghen. Có phải anh đã quên? Chủ nhà 403 tự biết sai nên im lặng. Sau 5 phút, không có thông báo chủ sở hữu nhà 502 bị xóa khỏi nhóm. Chuyện gì vậy? Sao bà lão 502 không chết? Cô rất muốn tôi chết sao? Bà ơi, bà hiểu lầm rồi, tôi chỉ lo lắng cho bà thôi. Thấy 502 không chết, tôi đột nhiên nhận ra, trước đây nhân viên quản lý tiểu khu có nói, một trong 7 quy tắc là giả. Bây giờ có vẻ, chắc là quy tắc thứ 4 mới là giả. Có nghĩa là không có trẻ em trong tòa nhà này. Quy tắc này là đúng. Chủ nhân không thể ra ngoài sau khi trời tối là giả. Và điều 6, nói là có thể ra ngoài tìm thú cưng trong ngày. Không phải là không thể tìm vào ban đêm. Vì vậy, chủ sở hữu 502 đi ra ngoài vào ban đêm để tìm bất kỳ quy tắc nào. Các chủ sở hữu khác trong nhóm cũng phản ứng lại. Chủ nhà 502 đã mạo hiểm, chứng minh quy tắc thứ 5 là sai. Nói cách khác, chủ nhà 103 bị xóa sổ đã nói dối. Cô ta căn bản không có con. Vậy chuyện gì nghe thấy tiếng khóc trẻ em? Rốt cuộc là có chuyện gì xảy ra? Điều này còn phải hỏi chủ nhà 101. Không phải anh ta nói mình đã nhìn thấy trẻ con sao? Có lẽ anh ta cũng đang nói dối. Tôi không nói dối. Là 2 tháng trước, khi họ vừa chuyển đến đây, tôi đã nhìn thấy cậu bé. 2 tháng trước có liên quan đến chuyện đó không? Khuyên chủ nhà 403, có một số lời không thể nói lung tung. Tiểu khu vừa bàn giao phòng cách đây không lâu. 2 tháng trước, tôi đã sắp xếp việc cải tạo. Ra ngoài du lịch rồi. Họ rõ ràng đang che giấu điều gì đó. Chuyện gì đã xảy ra trong khoảng thời gian đó? Ngay khi tôi nghĩ về nó, đột nhiên nghe thấy tiếng gọi của nhà 502 bên ngoài cửa. Đoàn bảo, tôi nghe thấy nhà 502 hét lên. Tôi chạy thẳng ra khỏi nhà. Sau khi ra ngoài tôi phát hiện, chủ sở hữu của 403 và 202 cũng ra ngoài tìm bà lão nhà 502 rồi. Cuối cùng, chúng tôi tìm thấy bà lão nhà 502 trong nhà bếp của nhà 401. Chỉ thấy bên cạnh bà ấy là một con chó đốm đã chết. Hơn nữa 2 chân sau không còn nữa.
Nhìn vào nồi, hóa ra là 2 chân sau đã được hầm trong nồi của chủ nhà 401. Chủ nhân của 403 nhìn xong trực tiếp mắng, xúc sinh, bình thường thích chiếm lợi thì thôi. Ngay cả một con chó cũng không tha, thật điên rồ. Tôi vô thức nhìn về phía 403, anh ấy mặc rất giản dị, toàn thân cộng lại có thể không quá 100 đồng. Dường như không khớp với số tiền gửi 9 chữ số mà anh ta đã nói. 403 nhận ra tôi đang nhìn anh ta, dường như cũng nhận ra điều gì đó, nói một câu, không còn việc gì nữa, tôi rồi nhanh chóng rời đi. Sau đó, tôi và 202 cùng nhau đưa bà lão nhà 502 về nhà. Trở về nhà, tôi ở trong nhóm, tắc tên bà lão nhà 502. Có việc gì ngày mai lại nói. Và nếu bà có vấn đề gì, đừng tìm quản lý để xin được giúp đỡ. Lúc này còn 3-4 tiếng nữa là đến bình minh. Hy vọng không có chuyện gì xảy ra nữa. Sau đó tôi nằm xuống giường và ngủ một giấc thật ngon. Có lẽ ngày mai tỉnh lại mọi chuyện sẽ kết thúc. Nhưng vẫn chưa đợi tôi ngủ, tôi nghe thấy tiếng bước chân vang lên. Rất nhanh tiếng bước chân này dừng lại trước cửa nhà tôi. Tôi ngay lập tức bị dọa sợ, tôi không xáo phạm quy tắc. Sao lại đến tìm tôi? Sau đó tôi mạnh dạn đến bên cửa, thông qua mắt mèo, tôi thấy ngoài cửa có một người mặc đồng phục bảo vệ quay lưng lại với tôi. Hắn đứng ở trước cửa phòng 502. Khi tôi muốn tiếp tục nhìn, đột nhiên một bàn tay to đầy máu xuất hiện trước mắt mèo của tôi. Tôi sợ hãi lùi lại 2 bước. Ngay lúc này, điện thoại của tôi bỗng nhiên đổ chuông. Tôi run rẩy cầm điện thoại lên. Nhìn thấy trong nhóm chủ sở hữu, người quản lý tiểu khu lại gửi một tin nhắn mới. Chủ nhà 502 xáo phạm quy tắc, chuẩn bị xóa sổ. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Có tin được không? Một thiếu phụ nhân lúc chồng đang ngủ say, dùng búa đập vào đầu hắn. Sau đó dùng dao trái cây điên cuồng đâm hắn 10 mấy nhát. Cuối cùng, người chồng chết vì mất máu quá nhiều. Sau khi giết chồng, tự nguyện thừa nhận tội lỗi của mình và không có hành xáo của chính mình, đưa ra bất kỳ lời giải thích nào. Nhưng trong phiên tòa, cô ta không chỉ không bị trừng phạt nghiêm khắc, ngay cả gia đình nạn nhân cũng thông cảm cho cô ta. Đó là Đặng Lưu Văn. Đặng Lưu Văn sinh năm 1971 tại tỉnh Đài Đông, Đài Loan. Cô ấy có 2 em gái và 1 em trai. Mẹ bán trầu trên đường phố, cha làm những công việc lặt vặt. Là chị cả của gia đình, từ nhỏ đã rất hiểu biết. Khi cha mẹ đi làm, cô ấy không chỉ giúp chăm sóc em trai và em gái, còn phải nấu ăn dọn dẹp nhà cửa. Gia đình dù cuộc sống khó khăn, nhưng may mắn là cuộc sống yên bình và hạnh phúc. Năm 1986, Đặng Lưu Văn 15 tuổi vẫn còn là một cô bé. Đáng lẽ là tuổi vô tư, nhưng vì sự xuất hiện của một người mà hạnh phúc gia đình hoàn toàn rơi vào địa ngục. Và người này, đó chính là Lê Bá Kỳ, hơn Đặng Lưu Văn hơn 20 tuổi. Lê Bá Kỳ là cường quốc địa phương của Đài Loan, đồng thời cũng là dự phòng địa phương của Đảng Tiến bộ Dân chủ, cán bộ. Hắn là người mạnh mẽ, có tiền án giết người, bên cạnh luôn có rất nhiều bạn bè. Họ thường làm việc xấu cùng nhau. Mọi người xung quanh ghét họ, nhưng hầu hết đều dám tức giận không dám nói. Bãi biển trầu do mẹ của Đặng Lưu Văn điều hành, rất gần với câu lạc bộ bini của anh trai Lê Bá Kỳ. Vì vậy, thường đến cửa hàng của anh trai Lê Bá Kỳ, quen biết gia đình Đặng Lưu Văn. Nhưng mẹ Đặng sao có thể nghĩ được, ý của người xây không phải là rượu. Lê Bá Kỳ nhiều lần đến gian hàng của cô để mua bầu, thực ra là để có được thân thể của cô. Một ngày, Lê Bá Kỳ trói Đặng Lưu Văn vào một cây cầu, hiếp dâm cô ấy. Sau đó, hắn đe dọa cô, đừng nói với ai, nếu không sẽ giết cả gia đình cô. Mẹ Đặng bị sỉ nhục vì sự an toàn của gia đình, chọn chịu đựng hết lần này đến lần khác sự tàn phá và hủy hoại của Lê Bá Kỳ. Sau khi cha của Đặng Lưu Văn biết được chuyện này, tìm hắn nói lý lẽ ngay, bị đánh đập và đe dọa. Lê Bá Kỳ ăn trắng đen ở địa phương, và càng không có tiền, không có quyền lực, càng giàu có, bị ép buộc chọn nuốt. Hắn từng nghĩ hắn sẽ tha cho cô sau một thời gian nữa, vậy thì cô có thể thoát khỏi. Nhưng cô đã chịu đựng được 1 năm, Lê Bá Kỳ lại luôn đối với cô sắc tâm bất tử. Vì vậy, cô cuối cùng đã lấy hết can đảm, quyết định hoàn toàn thoát khỏi Lê Bá Kỳ. Nhưng Lê Bá Kỳ kiêu ngạo nào chịu bỏ cuộc. Không cam lòng, hắn xông vào nhà Đặng tùy tiện làm việc vặt, còn đánh đập cha Đặng. Sau khi gia đình Đặng báo cảnh sát bắt giữ hắn. Nhưng không lâu sau khi Lê Bá Kỳ bị bắt, Trần Thủy Biển và những người khác liền ra mặt bảo lãnh cho Lâm Anh Kỳ. Hắn không sợ hãi, trở nên vô đạo đức hơn. Hắn thậm chí còn lấy một chai axit sulfuric đổ vào Đặng Lưu Văn, khiến cô bị mù một mắt. Trong thời gian mẹ Đặng nằm viện, Lê Bá Kỳ không chịu nổi,
lại giả vờ đến bệnh viện thăm mẹ Đặng, nhưng lại gặp chăm sóc mẹ trong bệnh viện. Đặng Lư Văn lúc đó mới 15 tuổi, vẫn là học sinh cấp 3. Hắn thấy Đặng Lư Văn thanh tú xinh đẹp, đã tôn vinh cô ấy. Lúc đó Đặng Lư Văn đang ở bệnh viện vì có việc, cần về nhà một chuyến. Kết quả hắn liền nói mình cũng phải đi, và nhiều lần nhiệt tình bày tỏ muốn đưa Đặng Lư Văn về nhà. Vô tội đơn giản Đặng Lư Văn cùng với hắn đi về hướng về nhà. Kết quả vừa bước vào cửa, hắn liền vươn móng vuốt mao thật ra ôm lấy Đặng Lư Văn. Sau đó hắn còn bạo lực đe dọa nếu dám phát ra tiếng, giết cả gia đình cô. Cô vừa sợ hãi, lại cảm thấy vô cùng xấu hổ, bởi vì xã hội lúc đó quá bảo thủ, thâm nhập vào trái tim như tình tiết, ngay cả khi phụ nữ bị cưỡng hiếp. Mặc dù có sự thông cảm để chào đón cô ấy, nhưng nhiều hơn là ánh mắt kỳ lạ. Điều này cũng có nghĩa là nạn nhân sẽ bị người ta khinh thường, sau này không thể kết hôn nữa. Từ giây phút đó, thế giới của Đặng Lư Văn trở nên ảm đạm. Nhưng vì sự an toàn của gia đình và danh tiếng của mình, cô chỉ có thể lựa chọn ẩn nhẫn, dù ủy khuất đến đâu cũng chỉ có thể một mình trốn khóc. Nhưng ông trời lại thích trêu chọc người như vậy. Không lâu sau, cô phát hiện mình có thai. Sau khi hắn biết được chuyện này, lại nhảy ra nói phải chịu trách nhiệm. Thậm chí còn muốn Đặng Lư Văn chuyển đến nhà hắn, sống chung với hắn, và liên tục đe dọa cô, nói bị cưỡng hiếp là rất có uy tín. Hơn nữa bụng còn to, nếu như bị người ta biết sau này nhất định sẽ không kết hôn được nữa. Không chỉ vậy, hắn còn đe dọa Đặng Lư Văn nếu không đồng ý thì sẽ giết cả nhà cô. 15 tuổi vẫn là tuổi của hạt giống tình yêu, mỗi cô gái đều mơ ước tương lai có thể có một tình yêu đẹp. Nhưng giấc mơ của Đặng Lư Văn đã hoàn toàn tan vỡ. Khoảng cách khổng lồ này đã từng khiến cô nghĩ đến muốn kết thúc của mình. Sinh mệnh tự mình chết đi cũng có thể 100 rồi. Nhưng gia đình bị đe dọa thì sao? Cho gia đình, cô chỉ có thể tự thuyết phục mình, từ từ cố gắng chấp nhận cái này cưỡng hiếp. Bởi vì ngoại trừ tin tưởng người đàn ông này có thể cho mình, ngoài hạnh phúc, dường như cũng không còn lựa chọn nào khác. Thế thôi, cô đang gặp nguy hiểm về tình dục của Lê Bá Kỳ, bị buộc phải sống chung với họ. Trong thời gian chung sống, hắn không những không chăm sóc tốt Đặng Lư Văn mang thai, thường xuyên đấm đá cô vô cớ, ngay cả khi bụng to. Sau đó con trai ra đời, Đặng Lư Văn tưởng có con ngồi cầu Lê Bá Kỳ sẽ hội tụ một chút, nhưng cô ấy vẫn còn quá trẻ, hắn không những không thay đổi. Ngựa lớn hơn bạn nhỏ hơn chị lại càng tăng cường bạo lực với cô lớn hơn. Sau khi uống rượu càng vô luật pháp, còn thường xuyên đi khoe khoang với bạn bè của hắn ta, nói phụ nữ không đánh sẽ không nghe lời. Có một lần Đặng Lư Văn cố gắng phản kháng, dùng tay chặn tay Lê Bá Kỳ, nhưng kết cục là bị hắn bắt tóc. Cuối cùng, cô ta suýt ngất xỉu. Phía sau, Đặng Lư Văn để tránh tiếp tục bị hắn làm tổn thương, rồi trốn về nhà mẹ đẻ trốn đi. Nhưng hắn ép cô ra ngoài, đặt con trai chưa đầy 1 tuổi vào ghế 9 người, lái xe, nhấn ga và phanh khẩn cấp. Đứa trẻ sợ hãi khóc, hắn lại thờ ơ. Sau khi hàng xóm nhìn thấy, trong khi hắn dừng xe, nhanh chóng bế đứa bé xuống, đứa trẻ vô tội mới thoát được 1 viên đạn. Thấy Đặng Lư Văn vẫn chưa xuất hiện, Lê Bá Kỳ điên cuồng lại chạy đến nhà Đặng, không chỉ đập phá mọi thứ trong nhà, và treo cổ cha Đặng lên và đánh đập ông. Cuối cùng, ngay cả bạn bè của Lê Bá Kỳ cũng không nhìn nổi, mới ra mặt hòa giải. Sau đó, gia đình Đặng cũng gọi cảnh sát, nhưng không đợi đến khi cảnh sát đưa hắn ra công lý, nhưng lại chờ đến một nhóm đề nghị Đặng Lư Văn kết hôn với nhân viên hòa giải của hắn. Người hòa giải và hàng xóm đều thuyết phục Đặng Lư Văn cưới hắn. Không ai thông cảm cho chuyện xảy ra với Đặng Lư Văn, mọi người đều nghĩ cô ta không sạch sẽ, bị ảnh hưởng bởi cái mà mọi người gọi là khái niệm trinh tiết. Thêm vào đó là Lê Bá Kỳ nhiều lần đe dọa tính mạng của cả gia đình. Để đảm bảo an toàn cho gia đình, cũng để cứu lấy khuôn mặt của gia đình Đặng, không còn lựa chọn nào khác, Đặng Lư Văn đành phải mặc áo cưới, kết hôn với Lê Bá Kỳ, hơn mình hơn 20 tuổi. Cô ngây thơ nghĩ, có lẽ mọi thứ sẽ bắt đầu tốt hơn sau khi kết hôn. Sau khi kết hôn, nhưng lại sống một cuộc đời ác mộng. Để thỏa mãn tâm lý nam nhi của mình, mỗi lần Lê Bá Kỳ tổ chức tiệc của bạn bè, tất cả đều ép Đặng Lư Văn tham gia. Hắn ta không chỉ làm nhục và quấy rối Đặng Lư Văn ở nơi công cộng, còn ép cô phải hợp tác với hắn. Nếu không theo, sẽ bị đánh đập. Cô đã nhiều lần bị sỉ nhục vì không chịu nổi,
và trốn về nhà mẹ đẻ để trốn. Hắn đuổi theo đến nhà mẹ cô. Không tìm thấy ai thì đánh. Cha mẹ thậm chí còn mang theo bình gazi, trực tiếp đổ xăng vào nhà mẹ đẻ, đe dọa sẽ nổ tung cả gia đình họ. Có thể nói Đặng Lưu Văn trốn một lần, gia đình cô ấy sẽ phải chịu đựng một lần. Vì sự an toàn của gia đình, lần nào cũng phải xuất hiện. Sau đó bị bắt lại chặn lại. Trong thời gian bị giam giữ, cô bị hắn ép quan hệ tình dục. Không chỉ muốn làm tổn thương vợ, cùng với con của mình hắn cũng không buông tha. Hổ độc không ăn thịt con, hắn chỉ thấy cho vui. Đặt hắn và hai đứa con của Đặng Lưu Văn cho vào máy giặt. Sau khi máy giặt khởi động, những đứa trẻ đang ở trong một con lăn quay, sợ hãi khóc. Hắn lại ở bên cạnh cười cúi người. Sau khi Đặng Lưu Văn nhìn thấy cảnh này, trái tim tan vỡ, quỳ xuống cầu xin Lê Bá Kỳ thả bọn trẻ ra. Cô ấy sẵn sàng thay thế bọn trẻ. Lê Bá Kỳ háo hức, lại cảm thấy cô không ăn đồ ăn. Không hỏi 3, 7, 2, 11, lại một trận đánh nữa. Có rất nhiều ví dụ như vậy. Không chỉ vậy, con nói với Đặng Lưu Văn, hắn muốn hai em gái của Đặng Lưu Văn bị sa thải. Một hôm sau khi uống rượu, sau khi không ai trong nhà họ Đặng nhìn thấy em gái của Đặng Lưu Văn, buộc phải quan hệ với họ. May mắn thay, cha mẹ của cô vừa mới về nhà để ngăn chặn thảm kịch xảy ra. Nhưng sau đó, hắn không bỏ cuộc, vẫn nhiều lần quấy rối em của cô. Sau khi cô biết chuyện này thật sự không thể nhịn được, cô thề không bao giờ để hắn làm tổn thương em gái mình, không thể để cho bi kịch xảy ra với mình lại diễn trên hai chị em. Khoảng 6 giờ tối ngày 27 tháng 10 năm 1993, uống say như bùn, lắc lư trở về nhà. Khi hắn về đến nhà, bắt đầu chửi bới và đánh đập Đặng Lưu Văn. Hắn còn nói với cô, hai em gái của cô ta cũng từng bị hắn ta lạm dụng. Nghe đây, cô đã kiểm soát 50.000 rồi. Hắn lại tiếp tục nói, hắn tương lai muốn đem hai em gái của cô bán vào tài khoản tiếp theo, chôn sống em trai cô và giết thêm những người khác nữa. Hãy nghĩ về sự bất công của các chị em. Nghĩ lại, bị lạm dụng và đe dọa bởi hắn trong một thời gian dài. Thêm vào đó, hắn thực sự đã phạm tội giết người trong những năm đầu của mình. Cô vừa sợ vừa tức giận, nói với hắn muốn báo cảnh sát. Hắn cho cô một cái tát, sau đó vào phòng ngủ. Mà Đặng Lưu Văn không khỏi tạo ra một sự thôi thúc để giết hắn. Sau đó đã mất đi lý trí, dùng búa sắt và dao trái cây. Sự oán giận bạo lực gia đình tích lũy, tất cả đều đổ lên người hắn. Sau khi tỉnh lại, cô run tay, gọi điện cho em gái của hắn, nói cho cô ấy biết chuyện gì đã xảy ra và yêu cầu đưa cô đi tự thú. Đặng Lưu Văn còn an ủi cô yên tâm, gọi rồi, và nói với cô ấy rằng không cần phải sợ hãi nữa. Các người được tự do. Sau khi cô giết chồng, không lập tức gây ra sự quan tâm rộng rãi của xã hội. Lúc đó chỉ có một tờ báo, trong một vụ án giết chồng bất thường, đã báo cáo vụ án. Cho đến khi luật sư Lâm Đông Nguyên nghe được vụ án và chủ động liên lạc với gia đình Đặng. Sau khi hiểu rõ nguyên nhân và kết quả của sự việc, vụ án giết chồng của Đặng Lưu Văn mới gây được sự quan tâm rộng rãi. Lúc đầu, thẩm phán lấy hoàn cảnh sau hôn nhân của cô và trạng thái tâm lý khi giết chồng, bị kết án 5 năm 6 tháng tù. Sau đó ở Vương Như Huyền chờ luật sư và nô lệ của các bộ phận như nhóm phụ nữ Đài Loan. Bởi vì hành sáu tự nộp mình của Đặng Lưu Văn, thêm vào đó, khi cô ta phạm tội, tâm thần học yếu đuối, báo cáo giám định, cuối cùng bị giảm án thành 3 năm tù. 1 năm sau, Đặng Lưu Văn được tạm tha sớm. Mẹ con đoàn tụ, sau đó cô đổi tên, đưa hai đứa trẻ đi xa khỏi địa phương, bắt đầu một cuộc sống mới. Lễ hội Thanh Minh hàng năm, Đặng Như Văn sẽ để hai đứa trẻ đi thờ phượng bao gồm mộ tổ tiên của gia đình bên cạnh, trong đó có Lê Bá Kỳ. Vụ giết người của Đặng Lưu Văn kết thúc, nhưng ý thức phụ nữ ở Đài Loan đã bắt đầu thức tỉnh. Kể từ đó, ngày càng nhiều người Việt bắt đầu quan tâm đến vấn đề bạo lực gia đình và hôn nhân, và từ đó sinh ra châu Á, luật phòng chống bạo lực gia đình đầu tiên. Từ đó phá vỡ tư duy cũ không được vào nhà. Nhiều năm sau có người phỏng vấn Đặng Lưu Văn, cô ấy nói nếu lúc đó có thể dùng được luật pháp xử phạt lời của Lê Bá Kỳ, chính mình cũng sẽ không đi giết người.